Chương trình này được bảo trợ bởi Family Joy, tổ ấm y tế của mọi gia đình, 714 898 0765. Hi, welcome back to the OC Health and Education Show on Little Saigon TV. I'm your host, Julie. Cảm ơn quý vị đã tiếp tục theo dõi chương trình Kiến thức, y khoa, gia đình và xã hội. Julie hôm nay hân hạnh mời được hai người quý khách, đó là luật sư Nguyễn và thị trưởng Tạ Đức Trí. Hôm nay chúng tôi sẽ có thời gian nói chuyện tiếp tục về cái thông tin về Covid, mà Julie muốn hỏi một cái câu đây là rất là quan trọng. Tại Julie với anh Lân cũng quen cũng rất là lâu. I think Julie quen con của anh Andrew á, là hầu nó cũng có 3 tuổi thôi. Mà bây giờ Andrew mấy tuổi rồi anh Lân? 21 rồi. 21 tuổi. So I know you for about me. Rồi. Barely legal phải không? Yeah. So that means I know you for about 18 years. Yeah. You know, so I think Julie muốn hỏi cái câu hỏi đây á là tại sao anh Lân vẫn tiếp tục làm việc trong cộng đồng Việt Nam mười mấy năm đây, hay chắc cũng hơn trước khi Julie quen anh Lân đúng phải không? Thực ra Lân muốn retire từ lâu rồi. Lân giải nghệ nhiều chuyện rồi, về vấn đề tị nạn, về vấn đề thuyền nhân, về mấy cái chuyện vận động chính trị, riêng một cử đi giải nghệ từ lâu rồi. Không hiểu tự nhiên dính lên cái vụ bãi nhiệm, right? Nhưng bãi nhiệm dính líu cái chuyện đó xong mà dính vô rồi nó lan sang cái diễn hành Tết. Không hiểu tại sao tự nó làm diễn hành Tết. Xong rồi tự nhiên ba có chuyện tự đại, nó không hiểu tại sao thì không có được retire được hả? Tại sao? Tự không có muốn làm tí nào hết trơn. Just I pay my due. I done it. I've been there. I'm not going to do it, but I'm still here doing this thing. Rồi, không biết tại sao. Mà tại sao anh Lân vẫn còn nhiều sức làm việc trong cộng đồng Việt Nam của mình? No, sức thì không có đâu, chỉ có cái là sometimes. Bây giờ cái tóc hơi bạc chút rồi. Yeah. When I was young, I still had to do what is right. Yeah. That's very important. That I had to do it, but it's just like I wish if someone do it, then I will let them. But there's no one doing it. I look around and say, just the same way I ran for office or the school board like 20 years ago. It's just because no one else was doing it. Yeah. When the seat was open. That remember Kim Oanh, Nguyễn tiến sĩ Nguyễn Kim Oanh was supposed to run. At the last minute, she just stopped. Then Lục Sư Văn had to told me, then you have to run. Then it took me, it's just like, okay. Tại vì mình, for a long time, I've been telling people to register to vote and participate, run for office, the type of thing, to have a seat at the table. In the same way, I tell parents, join the parent group, be at the table. That's where you can give your input. That way you can help other parents who cannot do that, right? But when that time comes, well, no one else doing it, so I had to do it. I've been telling people, that is what it is. My personal opinion is I think everybody thinks you're the best person for their job still, and they don't want to compete against you, or maybe they're afraid to compete against you. Tại Julie thấy đó là anh Lân á, là rất cũng có nhiều cái passion về cộng đồng Việt Nam của mình, cũng có nhiều cái thương mến về người Việt Nam của mình, thì nhiều người cũng vẫn tiếp tục tin tưởng anh Lân, thì cũng nghĩ là anh Lân vẫn phải phải là cái người tốt nhất cho làm cái công việc đây. Phải không? They all say, why don't you run for city council? Or why don't you do assembly? The thing I said, no, I have more fun here at the school board. It doesn't have people fighting me, killing me all the time. So you like the school board? I'm a the school board for 20 years. But education is so important. It is still. I'm still learning. There's always new thing to do. There's a new thing you want to do. I love it. I like it though. I will never run with city council. I don't know why I had to do that then. Yeah, well, Mayor Trita, tell me why you are still doing this, and why do you feel it's so important to have representation as a Vietnamese person? I think that all of us, we have a passion for the community. We really want to help the community out. And I mean, like for Anh Lân, I really appreciate everything he done for the community. I really admire for what he had done. I myself, in the past, tried to convince him to run for city council because I think the city Garden Road really need him. However, every time I asked him for that, he said, no, I love my school board. And the good thing about Anh Lân that he
he willing to stand up for you. If he believed that you did the right thing, he would stand up for you without any hesitation. I think he had his courage, and he willing to speak up. So I truly appreciate that he helped me. Did you learn anything from him? A lot. I mean, I learned a lot. He's a really nice guy. He's willing to stand up for you. He will speak up for what he believes. I think that's I think he's truly a community activist. Well, let me talk about you though. I myself, I involved with the USA in 1998 with my wife. And after that, many members in the community, they convinced me to run for like president of the Vietnamese community at the time. I did. And after that, they convinced me to run for city council, and I did. After 6 years in the city council, they came to convince me to run for mayor, so I did. So my involvement with the community really similar, maybe to you or to Anh Lân or to another Vietnamese community activist. And we all agree that our community, they really need help. So I hope that, I want to see that like the younger generation, they're willing to step up. Because right now, we like at middle age of us. So we hope that everything we done for the community right now would be like a passion for the future generation, because our community, they really need help. We need more young people to get involved into different fields. And I hope at the end of the day, we realize that our first generation had been sacrificed so much. So all of us, we could have opportunity to have a better life here. So that's all I hope. So I think that I appreciate your show so much. You did give me and Lân or many other Vietnamese Americans an opportunity to share our story. I think that means a lot. I mean, that means a lot to me. Mình rất là cảm ơn Julie thực hiện cái chương trình này. Cái chương trình này thật ra nó rất là có giá trị. Nó rất là có giá trị là đây là một cái cơ hội để cho cái thế hệ của bố mẹ tụi mình có thể hiểu được những cái suy nghĩ của thế hệ mình. Cái thế hệ của tụi mình là thế hệ rất là may mắn. Thế hệ may mắn là làm sao mình có thể gần gũi hiểu được những cái suy nghĩ của thế hệ bố mẹ mình, mà at the same time á, mình cũng có thể hiểu được cái thế hệ con cái của mình. Thành ra cái thế hệ của mình á, nó không hẳn là thế hệ thứ nhất, cũng không phải là thế hệ thứ hai, mà nó là giữa. Thành ra mình mới đặt là thế hệ 1.5, phải không? Người ta hay thường gọi thế hệ tụi mình là thế hệ 1.5. Thành ra mình nghĩ là thế hệ tụi mình nó rất là may mắn, là mình hiểu được thế hệ con cái mình, và mình hiểu được cái sự hy sinh của thế hệ ba má mình đã hy sinh để cho thế hệ của tụi mình có cái cơ hội. Thành ra mình rất là hy vọng rằng cái chương trình của Julie á, sẽ được đón nhận, và hy vọng rằng học khu sẽ dùng chương trình này làm một cái model để mà có thể tạo cái cơ hội opportunity, đặc biệt là học khu, để cho các thầy cô, các em học sinh có thể thấy được để mà communicate với những cái issue trong cộng đồng Việt Nam. Bởi vì phụ huynh Việt Nam á, họ rất là cần cái sự support. Thị trưởng Chí Tạ nói là thế hệ 1.5 là thế hệ may mắn, vậy ai đang tin là may mắn hai nguy hiểm nhất, tại vì ra ngoài cũng có nhiều cái may mắn, mình deal với người lớn họ nói khác, về nhà gặp con mình nó nói khác hẳn, mà cái thế hệ hơi đứng chính giữa. Mình bị kẹt cứng ở nhà, thành ra kẹt cứng ở giữa hai cái thế hệ đó, thành ra nó rất là khó khăn. Nên nghĩ may mắn hơn nếu là chẳng thà mình thế hệ con của mình, đấy, nó có thể khuynh hướng như vậy không sao hết. Hoặc là mình thế hệ cha chú đi, nó muốn nói gì nói, không cần biết mấy nhỏ nghĩ như sao. Đó nó dễ dàng hơn. Đó phân lên rồi. Ok, mình đứng ở giữa rất là kẹt, rất là khó khăn. Không nghĩ là cái thế hệ nói về cái con của anh Lân á, Andrew á, là nó quen Julie cũng mười mấy năm đây, mà Julie thấy rất là thương mến á, là Andrew vẫn tiếp tục nói chuyện với Julie. Cái lý do mà Julie đem về tên của Andrew lại á, là Andrew là thế hệ trẻ. Cái lý do mình làm cái chương trình đây á, là hy vọng mấy thế hệ trẻ vẫn cũng tiếp tục coi cái chương trình đây, mà tạo ra cái cơ hội để cho mình ngồi xuống nói chuyện nhau, chứ không phải là mình hiểu lầm
phải không? So nhiều lúc á, Andrew nói chuyện với Julie cũng rất là giỡn với Julie, nói về bố, nói về mẹ, mà Julie thấy đó là Julie có cái opportunity in the middle to help him understand you and maybe help to understand other generation. Julie cảm ơn quý vị khán giả của Little Saigon TV đã tiếp tục theo dõi chương trình Kiến thức y khoa gia đình và xã hội. Sau phần quảng cáo, chúng tôi sẽ tiếp tục nói theo về tại sao mình phải giữ về cái văn hóa người Việt Nam, về cái ngôn ngữ Việt Nam, về cái lịch sử của Việt Nam. Cảm ơn quý vị đã tiếp tục theo dõi chương trình Kiến thức y khoa gia đình và xã hội.